Hello, xin chào tất cả các đồng chí ha. Nay mình tiếp tục có kèo cho các đồng chí đây. Một con cá cỏ Shibura. Con này là TO43 Trung Quốc nha anh em. Hàng này là hàng bãi nha. Không biết sao này để chế để chạy bơm cái gì nè anh em. Con này tôm lớn. Đó. Hàng chưa tăng trang nha anh em. Máy còn mới chắc rồi anh em, giờ máy là biết rồi. Nổ ngon lành. Rồi, con này là Trung Quốc bãi nha, hàng chưa tăng trang, chưa chùi rửa nha anh em. Máy đẹp. Rồi, bán cho anh em với giá 500.000. Con này là nòng, con này là hình như là 42 hoặc là 40 ly gì đó anh em, nhưng mà tầm đó nha, máy bự lắm nha. Rồi, anh em nào chốt được cộng em nha, 500.000 bao ship luôn cho. Rồi.